Dạ xin chào tất cả anh em. Thì sáng ngày hôm nay em cũng có một cái đơn đi Vĩnh Long anh em, bến xe Vĩnh Long ha. Thì anh trai này cũng theo dõi qua TikTok anh em. Cảm ơn anh trai đã tin tưởng nha. Và mời anh em xem clip nha. Dạ rồi, hello, em xin chào tất cả anh em đã quay lại với kênh Chợ Chim Năm Màu của em nha. Thì hôm nay em có một đơn hàng đi Vĩnh Long anh em. Thì anh trai này anh cũng theo dõi TikTok cũng lâu. Bây giờ hôm nay anh quyết định xuống tiền lấy một con hàng cũ rưỡi về chơi nha anh em. Thì cái con này nói chung là cái giọng của nó đã lắm nha anh em. Nó bắn chéo. Hôm bữa em có like trực tiếp ở trên live cho anh em mình xem đó, cái con mà xiên chém cánh với bắn giọng là con này nè anh em. Hôm nay anh trai Vĩnh Long đã chốt cái con này rồi nha anh em ơi. Rồi một lần nữa em xin cảm ơn anh trai Vĩnh Long rất là nhiều nha. Chào tất cả anh em nha. Sau bao năm sống ở Sài Gòn, sau bao năm sống ở Sài Gòn.